guys bây giờ 600 years ago, 50 700 years ago, bây these giờ guys were the Amazon.com nên or mình đến Temu or Venice, AliExpress, Italy. and so they tried to Nước ngoài expand their đường ray, influence and đường they ray tàu tried to điện nè. seize as many Thì port cities as ngoài có possible, and this was their mà những headquarters rất là đã basically. đến Venice. So this was their Phong cảnh main rất city. đẹp. Today the population is Welcome on board. This is Christina speaking, local guide. We are leaving Tronchetto parking area and heading the city center, St. Mark's Square. We are going to cross the Giudecca Canal, which is the biggest and the deepest canal in Venice. The boat ride will be approximately 25 minutes. When we get off, we start our walk to St. Mark's Square from the dock, and we will walk to the gondola stations. So the groups will be divided again, and you will follow your tour leaders. So your flag. Venice is located in the middle of the Venetian lagoon. That it's about 550 square kilometers. All this water you see, it's a salt water. It comes from the Adriatic Sea. So water is flat. It looks like a lake, but it's not. This is salt water from the Adriatic Sea. So we have moon tides. 2 times a day there is a high tide and 2 times a low tide. The tide exchange, it's about 1.3 meters, and it's pretty a lot for Venice, because Venice was built on flat, marshy islands, like a swamp, soft, humid land. Venice was not built on water, but on islands. And this is a group of 118 islands that are now connected by more than 400 bridges. Every time you will cross a bridge in Venice, you will get from one island to another one. Bicycles and scooters are not allowed. They are forbidden for safety reasons. It's a totally pedestrian city, so you can easily walk around, or you cruise the canals by boats. Everything in Venice is by boat. So we have water buses. This is a water bus that was hired for you. So a private water bus ride. We have public transportation. Water buses, different lines going to different places, having stops on the way. You can get on and get off like regular buses. Then we have private taxis, water taxis. You can hire any time and they take you anywhere you wish. It's pretty expensive. We have police boats, ambulance boats, fire boats, ice cream boats, gelato boats, boats for garbage, waste, for linen, laundry boats, DHL, FedEx, UPS, Amazon Prime boats. And everybody has a boat like you have your car. We use our boats for leisure.
And even our last cruise in Venice, it's by boat. We have funeral boats. Hers is a boat in Venice. As the cemetery, it's on an island where we bury dead bodies. On your left-hand side, you see the cruise ship terminal. You might have heard that cruise ships are not allowed in Venice anymore. These giant cruise ships have to dock somewhere else, and they bring people on buses like you came today. Most of this water you see, look right, it's a very shallow water. That's why we mark channels with the piles. These wooden piles are channel markers. They show you the way to go. It's naturally deep. We don't need to dredge them. But you just cannot see where the water is deep enough. Don't take any shortcuts. The water might be only just up to your ankles or up to your knee. So now you know, don't be surprised if you see a man walking in the water. He's not any Jesus Christ. He's a fisherman. You just don't expect the water can be that shallow. So Venice can be seen in two different ways, by walking and by boat. You see Venice from two different perspectives. There are pedestrian streets and then canals. We are approaching the beginning of the Giudecca Canal, which is named after a long island we will cruise along on our right hand side. So Giudecca will be on your right, the city of Venice on our left. On your left, this is the old industrial area. Venice used to have many other industries, not the tourism. Long time ago, there was a cotton factory, watch, like clock factory, tobacco factory. And most of these factories are not here anymore, except for the glass industry. But that's another story. That's the artistic way of making glass. They don't supply IKEA with glassware because it's very expensive. Everything is handmade. So the building on your left with the wings and chimney used to house a cotton factory. Now it houses the University of Architecture. So Venice has also schools. And we have two important universities. You can study in Venice architecture, fine arts, music, languages and finance, economy. So why was Venice built here in the middle of the water? These people, the first refugees, came by escaping the continent because of the barbarian invasions from north of Europe. Huns, Attila, king of Huns, Lombards, Visigoths. Excellent horse riders, but not such a good boatman. These people found refuge in the middle of the marsh, felt protected by all this water, but had to learn how to survive here. There was no fresh water. You cannot live without water. It was not easy to build on marsh. They had to learn how to make the land more solid.
They had to learn cruising in a water that was shallow, and they invented famous gondolas, boats with the flat bottom. And little by little, these countrymen had become great engineers, architects, shipbuilders, boatsmen, sailors, and finally merchants. Venice had become an independent republic for over 1,000 years, till 1797, when Napoleon came and conquered Venice. Venice used to be known as the Queen of the Seas, connection between East and West world. So Venetians made the wealth with the commerce of spices from India. Used A few moments later. Đây, ở đây thì mọi người thấy đây như không có một cái này không đó lắm đâu nha. Thì hầu như Venice họ thấy nó chỉ xây trên dòng nước thôi, chứ nó không đất chỉ còn một đất thôi là nó sập liền. Mọi người thấy ở đây hầu như không có xe, và đặc biệt chủ yếu là đi bộ rất nhiều. $1 là cái thuyền gỗ dài có khoảng 5 đến 6. Ở đây thấy cái sàn này thấy trên đó đã cũ kỹ, khá cũ. Ở đây sẽ có một những tòa nhà nghiêng. Thì ở đây chính là tới chính rồi chúng ta sẽ tới quảng trường, cho các bạn xem quảng trường nhé. Ở đây là những cái bộ như ở đây ở khách sạn trên hầu những con kênh như thế này. Tháng này mọi người. Wow, đây chính là những con kênh rồi. Hầu như mình thấy những cái tàu đều xây một cặp. Cầm tấm nước Ý, đây chính là cầu thang lịch sử có cánh của chiến thắng Venice. Và đây cái bên Ý Ý này mọi người, hôm nay một lứa thần thể hiện sự bạo bị Đức yếu Âu chiến nóng. Cầu là nó đây tòa là tù nhân đưa ngắm nhìn cuộc sống. Đây thì trên đây cái cầu này chính là gọi là cầu Tham. Thì sao chúng ta có thể thấy được bến cảng. Đang quay em ơi. Đây chính là khu gần tòa nhà chính Venezia Hotel tại Venice, Ý. Wow, và đây là những chiếc thuyền thúng nhỏ cho xe đi nha. Tại sao mình thiếu mình mẹ chưa thấy trước mắt rồi thiếu. Kìa, đứng sau kìa. Chính là đây chính là cung điện của châu Âu và kiến trúc Byzantine của Thổ Nhĩ Kỳ. Của Thổ Nhĩ Kỳ, cung điện hoàng gia rồi. Nhìn cực kỳ nhỏ, nhìn tuy nhỏ. Xa cái tháp chuông này có chính là quảng trường. Đó là biểu tượng của đất nước Venice. Trên công trình này chính là quảng trường này chúng ta sẽ nhìn thấy 3 công trình lớn. Cái nhà thờ phía xa có nhiều bức tượng đấy, mái vòm tròn phía xa trước mặt chúng ta đấy. Đó là nhà thờ Thánh Mác. Thánh Mác. Thế kỷ thứ 10. Quảng trường Thánh Mác. Và phía trong đó có ngôi mộ Thánh Mác. Đây là cung điện xây dựng thế kỷ 13. Đây này sẽ như ngôi mộ Thánh Mác rồi. Và thể hiện quyền lực. Bên trái đó là cái thư viện xây dựng thế kỷ 16. Trên quảng trường này mình nhìn thấy 3 công trình. Nhà thờ biểu tượng tôn giáo phía xa, cung điện biểu tượng của quyền lực và thư viện biểu tượng quyền lực tôn giáo của Venice, Ý. Cây cột này nó giống như cái cửa vào của Venice. Đây cửa vào rồi. Nhìn rất đẹp. Chính là cũng được nơi để chém đầu. Bây giờ như này em sẽ đưa mọi người đây là một trong quảng trường lãng mạn và đẹp nhất. Đi xem đây khu rất lãng mạn đấy. Khu sau cung điện chỉ hình kiến trúc ra mà cổ đại. Trên đây chính là cái bữa tiệc thánh giá đây. Bây giờ sẽ đi thuyền trước rồi một lát
vào xong, nhà mình đúng tích đoàn nhé. Nhìn cái mái vòm tròn đó là kiến trúc, ảnh hưởng kiến trúc của Thổ Nhĩ Kỳ. Và cái mái nhọn đó, tròn đó, trên các cái cửa đó là ảnh hưởng kiến trúc của Gothic, kiến trúc Gothic. Chúng ta nhìn thấy 4 con ngựa đồng lớn đó. Nó là chiến lợi phẩm mà những người Venice khi họ đánh chiếm Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ họ mang về vào thế kỷ 13. Sau này Napoleon cũng đánh mang 4 con ngựa đó về, sau đó Ý nó đòi lại. Phía trên con ngựa chúng ta nhìn thấy đó là con sư tử có cánh, biểu tượng của Venice. Đây chúng ta trên cái quảng trường, trên cái cung điện chúng ta nhìn thấy con sư tử có cánh như thế đó, phía trên đó. Và bên cạnh bên trái đó là hình ảnh Thánh Mác, cái vị thánh truyền đạo. Ok, bây giờ nhà mình đi qua đây với em. Giờ tiếp tục qua. Ở xe này chung quanh quảng trường Thánh Mác, quảng trường đẹp nhất ở Venice. Một cái tháp đồng hồ thao cái bên xe của tháp đồng hồ. Chúng ta nhìn thấy con sư tử có cánh, kinh thánh đó. Bên dưới là những cái thiên thần. Chúng ta nhìn thấy 4 con ngựa đồng, chiến lợi phẩm Venice mang về từ Istanbul. Và chúng ta nhìn thấy những bức vẽ mạ vàng 24 carat. Đó, mạ vàng 24 carat. Thế này gọi âm nhạc. Em có nói ở đây thì họ như thấy sẽ có những buổi nghệ thuật đường phố. Bởi những ngày mùa xuân thì buổi sáng sương mù và buổi tối sẽ là những màn pháo bông tại chính quảng trường này. Minutes later. Đây là sẽ đi thuyền đi dạo trên kênh Venice. Quy mô thì nếu đi thuyền vui mọi người. con quay à hả? Con livestream hay là con quay? Quay xíu sau. Wow. Đây chị chết cha nhắm mắt rồi. Nè, chụp được tấm nhắm mắt chân xấu quá. Nhắm mắt xấu đi ha. Quay đi. Chị Thảo nó lát qua cái mặt chui á, cái đầu đó. Ở đây mọi người thấy những người thuyền, những người nhà. Kìa kìa con quay lại cảm thấy mấy cái thuyền đi ngang. Ủa thấy ai có khách chung mà làm mình hai cái gì chung này đúng không? Đó kìa quay cho có thấy mấy cái nó đang quay cái gì á, kệ nó. Ở đây thì những thấy rất là nhiều thuyền bè qua lại xưa. Dễ thương quá ha. Hi. Tên tụi bạn mình nhé. Nhìn đi. Dai, che vai dopo degli ultimi va. Rồi đó con quay được mấy phút rồi. Rồi gắt được xíu. Đẹp. Nhìn nè, để con gửi vào cho. Rồi em chụp cho hai mẹ con chuyện tắm với em. Xin dạ, rồi bỏ tay xuống, bỏ cái này xuống cho cô tắt đi. Là nhà thờ trong tâm lãnh bức tượng Chúa Giêsu giá này làm gỗ các mô chương trình kiến trúc thiên chúa giáo đây là từ đây là cái là linh mục, đây là linh mục đã qua đời đây nè. Nhìn có thấy đây chính là tiếng đàn âm nhạc theo phong cách hoàng gia của Ý. Mọi người thấy hầu như ở đây trên truyền thống là Venice
Khi những các anh chị đều mỗi piano, violin, phong cầm. Và những gần đây có những hậu xuân họ sẽ biểu diễn ở này buổi sáng, buổi tối sẽ bắn pháo bông. Coi như ngồi đây mà hậu xuân đây chính là nét truyền thống đặc biệt của họ luôn. Bây giờ mình sẽ mọi người chiêm ngưỡng một chút xíu. I filming this don't worry. You like this song? Yeah? You like it? This is that is a Jason song in Italy. Ở đây thấy những nhà để hoa hồng đây mà. Wow. Đây là những khu bán hàng tại đúng rồi. Thấy thành phố này mà. Kế bên là những khu nhà hàng đông. Đây là cái cung. Đây là những khu tài chính giai đoạn Venice này. Các ô nhà rất cổ gọi là khu cái gì cũng nhỏ. Bây giờ là nên để ra khỏi Venice thì để tất cả ta sẽ thấy được cảm giác đi tàu thuyền rồi những cano như thế này.
ta đến tới Florence Venice. Thì những gì đó bây giờ thì mình sẽ giới thiệu qua sơ ở tại Milan này nhé. Mình đã thấy được tiên của cận phong. Đây cũng chính là người quê mà lòng mình đã cho vẽ tranh nàng Mona Lisa. Thì những này thì sau một ngày thì bạn có thể cứ nhưng một tài này thì sau một ngày thì hiện ở có tàn lưu gấu nhà bom bánh này cái kẹo của mình nữa. Chúng ta đã đi mua khách sạn này. Cảm ơn mọi người xem hết này, rất là bye nha.